Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 10, sau khi trả lại tự do cho những linh thú bên trong vạn thú phổ, Tần Vũ đã liền cùng với Ngưu Ma Hoàng đi tới truyền thừa cấm địa để tìm Hầu Phí. Và rất nhanh, chỉ sau quãng đường ngắn di chuyển, hai người cũng tới được vũ trụ Toái Kim Lưu. Bởi vậy, vừa khi hai người tới, Đại Viên Hoàng cũng xuất hiện. Lúc này đây, nhìn Đại Viên Hoàng, ngay lập tức Tần Vũ cũng liền hướng về phía của ông hành lễ. Còn Đại Viên Hoàng trò chuyện một hồi, ông cũng liền dẫn Tần Vũ cùng Ngưu Ma Hoàng đi tới một nơi rất đặc biệt. Và rất nhanh, sau quãng đường ngắn di chuyển, ba người cũng tới được một quả núi. Theo như lời Đại Viên Hoàng, trước mắt họ chính là truyền thừa cấm địa của Viên Hầu tộc, và Hầu Phí hiện tại anh ấy vẫn đang ở bên trong đó. Lúc này, anh ấy đang trải qua quá trình khổ chiến để ngộ đạo, học cho mình công pháp của Viên Hầu tộc. Nghe vậy, Tần Vũ cảm thấy nơi này quả là đặc biệt. Tuy nhiên, ở bên ngoài lại không thể giao tiếp được với bên trong, bởi vậy Tần Vũ đã liền nói với Đại Viên Hoàng mình muốn đi vào bên trong đó. Nghe những lời này, Đại Viên Hoàng cũng kinh ngạc. Tuy nhiên, trước sự cứng đầu của Tần Vũ, ông cũng đành để nam nhân kia đi vào bên trong. Và rất nhanh, dưới sự đồng ý của Đại Viên Hoàng, Tần Vũ cũng liền phóng người về phía trước và tới được cửa bên ngoài cấm địa. Tiếp theo, sau một hồi nhìn ngắm, Tần Vũ cũng liền tiến vào bên trong. Lúc này, ở trong không gian cấm địa, Tần Vũ thấy rất nhiều viên hầu có hình dáng kỳ lạ. Tuy vậy, trong lúc Tần Vũ còn đang mơ hồ nhìn ngắm, thanh âm nhắc nhở bên trong đã ngay lập tức vang lên. Cuối cùng, khi âm thanh đó chấm dứt, một thân ảnh cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, hắn ta liền cầm cây côn trong tay, lao về phía Tần Vũ mà đánh. Lúc này, cảm nhận được nguy hiểm phía sau, Tần Vũ cũng rất nhanh đã liền đón đỡ. Nhất thời, cuộc chiến đã liền nổ ra. Trong không trung, từng đòn công kích va chạm, tốc độ cùng sức chiến đấu của vị hộ vệ kia là vô cùng kinh khủng. Bởi vậy rất nhanh, Tần Vũ cũng liền rơi vào thế hạ phong và phải liên tục chống đỡ lại công kích cường hãn của đối thủ. Có thể nói, Tần Vũ lúc này đã ở tình thế vô cùng khó khăn. Trước trường côn của vị hộ vệ kia, công kích của anh ấy dường như không có tác dụng. Còn Hầu Phí, ở tại một không gian khác, cảm nhận được có người thứ hai đi vào cấm địa, anh ta cũng ngay lập tức đi tới. Thấy Tần Vũ, anh ấy cũng rất vui mừng. Tuy nhiên lúc này, Tần Vũ đang gặp nguy hiểm, bởi vậy Hầu Phí đã liền hô Tần Vũ chạy đi. Thế nhưng tất cả đã muộn, lúc này vị hộ vệ kia đã tung ra một kích toàn lực, bởi vậy ngay khi đánh ra, ông đã liền khiến Tần Vũ chấn bay ngược về phía sau. Ở phía xa, chứng kiến đại ca của mình bị đả thương, Hầu Phí tức giận, cầm hắc côn trong tay, anh ấy cũng liền lao về phía vị hộ vệ kia giao chiến. Lúc này đây, cuộc chiến giữa hai người là vô cùng quyết liệt. Trong không trung, hai thanh thiết côn va vào nhau, làm kinh khí tung bay tứ tán. Cuối cùng, sau một hồi, trong tay hai người, thiết côn đột nhiên cùng nhau huy vũ. Sau đó, một kích toàn lực tung ra, họ liền phóng thẳng người lên đánh về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc va chạm, Hầu Phí đã liền bị vị hộ vệ kia đánh bay, thân thể cũng bị thương nặng. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, thanh âm bên trong cấm địa lại vang lên một lần nữa, bởi vì vị hộ vệ kia vi phạm quy tắc, thế nên hắn đã bị xử tử. Cũng nhờ vậy, Tần Vũ cùng Hầu Phí đã tránh được nguy hiểm, và ngay lập tức hai người đã liền cùng nhau rời khỏi nơi này. Khi đi ra, chứng kiến Tần Vũ còn sống, Đại Viên Hoàng cũng khá bất ngờ. Còn Tần Vũ, anh ấy cũng liền hỏi Đại Viên Hoàng, tại sao lúc trước mình đi vào cấm địa, ông không nói cho mình biết một vài quy tắc ở bên trong. Chính bởi chuyện này, suýt chút nữa mình đã bỏ mạng. Nghe thấy vậy, Hầu Phí cũng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy liền lớn tiếng với Đại Viên Hoàng. Ở phía đối diện, thấy mình bị hai người kia xúc phạm, thiết côn trong tay huy vũ, Đại Viên Hoàng ngay lập tức chỉ thẳng về phía người Hầu Phí. Rất may, trong lúc đó, Tần Vũ đã đứng ra can ngăn hai người lại. Bởi vậy, cũng nhờ có lời của Tần Vũ, hai người mới xóa được hiểu nhầm. Và rất nhanh, mọi người lại cùng nhau nói chuyện vui vẻ. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, Hầu Phí cũng nói với Đại Viên Hoàng mình muốn rời đi. Nghe thấy vậy, Đại Viên Hoàng cũng đồng ý, thậm chí trước khi đi, ông còn tặng cho Hầu Phí bộ thần khí chiến y trên người mình nữa. Cuối cùng, khi tất cả mọi thứ đã an bài, Tần Vũ cùng Hầu Phí cũng liền trở về chỗ của Ngưu Ma Hoàng, đem theo huynh đệ Sử Tín đi tìm Hắc Vũ. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, sau trận chiến lúc trước, Vũ Hoàng đã liền bế quan tu luyện. Rốt cuộc, hiện tại hắn ta cũng đã có đột phá. Bởi vậy, ngay lập tức, Huyền Đế cũng liền đi tới và chúc mừng hắn ta. Nhân tiện, bà cũng liền đem tin tức về Tần Vũ nói cho Vũ Hoàng biết. Nghe xong, Vũ Hoàng cùng Huyền Đế cũng bắt đầu tính kế. Cuối cùng, sau một hồi trao đổi, thân ảnh hai người cũng liền biến mất trong hư không. Đến đây thì hết tập 11/5 Tinh Thần Biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.